Chào mừng quý vị đang đến với bản tin thời sự quốc tế trên kênh FBNC. Thưa quý vị, khi căng thẳng ở eo biển Đài Loan đến hồi cao trào, Trung Quốc lại tiếp tục cho thế giới xem màn giằng quân đối đầu mãn nhãn ở biên giới Ấn Độ. Thế giới thấy rõ Bắc Kinh một tay dựng lên tất cả, thế nhưng truyền thông Trung Quốc lại đổ lỗi Mỹ mới là nguồn cơn cho mọi việc. Trước nguy cơ đối diện với làn khói chiến tranh, người dân Đài Loan có đang hoảng sợ hay không? Trong khi đó, Tổng thống Nga tin tưởng Trung Quốc sẽ không thôn tính Đài Loan bằng vũ lực. Ở một diễn biến khác, chủ nghĩa ly khai đang nhen nhóm trong Liên minh châu Âu. Bà đâm thép Merkel kêu gọi các thành viên hợp quần gây sức mạnh. Mối quan hệ Nga-EU tiếp tục sóng gió khi Moscow cáo buộc các lệnh trừng phạt mới nhất của liên minh này là vô căn cứ và phi pháp. Một số tin tức đáng chú ý khác. Úc tỏ ra kháng khích với Anh, tìm cách làm dịu quan hệ với Pháp. Thổ Nhĩ Kỳ lấn sân thị trường vũ khí truyền thống của Mỹ và châu Âu. Số ca tử vong do Covid-19 của Nga tăng cao kỷ lục. Hà Lan chế tạo thiết bị tiêm chủng mới không gây cảm giác đau. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Theo CNN, khi căng thẳng ở eo biển Đài Loan đến hồi cao trào, Trung Quốc lại tiếp tục cho thế giới xem màn đối đầu mãn nhãn với cuộc xung đột nảy lửa ở biên giới Ấn Độ. Theo truyền thông nhà nước Trung Quốc, cuộc chiến ở biên giới Ấn Độ xảy ra đồng thời với căng thẳng gia tăng ở eo biển Đài Loan không phải là một sự trùng hợp ngẫu nhiên. Phía Bắc Kinh đổ lỗi Mỹ đứng sau dàn xếp tất cả để hạ bệ Trung Quốc. CNN bình luận rằng mặc dù Đài Loan và dãy Himalaya cách nhau 4.500 km, nhưng Bắc Kinh vẫn coi Mỹ là thủ phạm chính trong việc gia tăng căng thẳng tại hai điểm nóng mới này. Hiện các vị trí trọng yếu dọc theo biên giới Himalaya đã được Ấn Trung giằng quân trấn giữ vững như bàn thạch trong bối cảnh các cuộc đàm phán giữa đôi bên đã đổ vỡ, kết thúc bằng màn đấu tố đối phương bất hợp tác. Bộ Quốc phòng Ấn Độ cho biết phía Trung Quốc không đồng tình và cũng không thể đưa ra bất kỳ đề xuất nào khả thi cho tương lai. Trong khi đó, phát ngôn viên của Quân đội Nhân dân Trung Quốc chỉ trích Ấn Độ cố chấp với những yêu cầu phi lý và phi thực tế. Một số thông tin rò rỉ chưa được xác minh được CNN trích dẫn cho thấy, trong những ngày gần đây, Trung Quốc và Ấn Độ thậm chí đã tạm giữ quân đội của nhau trong một thời gian ngắn. Tin đồn về các cuộc đụng độ mới cũng đã lan truyền trên khắp các phương tiện truyền thông của cả hai nước. Theo các báo cáo, những cuộc ẩu đả này không gây ra thương vong. Nói về cuộc xung đột vũ trang tiềm tàng giữa Đài Loan Trung Quốc trước những tuyên bố đanh thép thống nhất Đài Bắc là chuyện sớm muộn từ phía Bắc Kinh, người dân Đài Loan đang cảm thấy như thế nào? Một cuộc khảo sát mới của Viện Brookings đối với 1.000 người dân Đài Loan được công bố vào hôm 13 tháng 10 về thái độ của công dân hòn đảo trước mối đe dọa từ Trung Quốc cho thấy 57,6% số người được hỏi tỏ ra lo ngại về nguy cơ bùng nổ cuộc chiến với ông lớn ở bên kia eo biển, nhưng họ cho biết mình không hề hoảng sợ. Trong đó, những người ủng hộ Quốc dân đảng tỏ ra lo lắng nhiều hơn so với cử tri tin tưởng Đảng Tiến bộ Dân chủ DPP cầm quyền. Kết quả cuộc khảo sát cũng cho thấy nỗi quan ngại trải đều qua nhiều thế hệ người Đài Loan. Người dân ở mọi nhóm tuổi từ 20 đến trên 60 tuổi đều thừa nhận rằng họ lo ngại về một cuộc chiến tranh có thể xảy ra. 79% số người được khảo sát cho biết họ nhận thấy tần suất gia tăng các hành động quân sự của Trung Quốc nhằm vào Đài Loan trong 6 tháng qua. Tuy nhiên, đa số cho rằng những màn uy hiếp liên hoàn như vậy không có nghĩa là chiến tranh sắp nổ ra. Với câu hỏi liệu người dân có nghĩ rằng nhà lãnh đạo Trung Quốc Tập Cận Bình có khả năng phát lệnh tấn công Đài Loan cao hơn so với thời điểm 5 năm trước hay không, 46% số người được hỏi cho rằng ông Tập chắc chắn có nhiều tham vọng thôn tính Đài Loan hơn, trong khi 45% người không nghĩ như vậy. Cuộc khảo sát cũng cho thấy người Đài Loan không tự tin vào khả năng phòng vệ của hòn đảo. Chỉ 1/4 số người tham gia khảo sát đánh giá an ninh Đài Loan đã được cải thiện, trong khi 35% nói rằng hòn đảo đã sụt giảm năng lực tự vệ hơn so với thời gian trước. 40% người được hỏi nhận xét hòn đảo không có thay đổi nào đáng kể về khả năng phòng thủ, mặc dù chính quyền Đài Loan đang thúc đẩy cải tiến các chương trình vũ khí trong nước và nâng cấp ngân sách phòng vệ. Tại một hội nghị năng lượng ở Moscow, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã được hỏi về nguy cơ chiến tranh trong khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương, đặc biệt là màn uy hiếp đe dọa thôn tính của Trung Quốc đối với Đài Loan.
Ông Putin nói rằng ông không tin các nhà lãnh đạo Trung Quốc có bất kỳ lý do hoặc ý định nào cho việc sử dụng vũ lực quân sự để giải quyết các mâu thuẫn. Trong bài phát biểu mới nhất tại sự kiện của Liên Hợp Quốc mà tôi có tham gia, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã nói rằng Bắc Kinh không có kế hoạch sử dụng lực lượng vũ trang để giải quyết bất kỳ vấn đề nào. Ông ấy đã nói rất nhiều về điều đó. Ông nói, nhà lãnh đạo Nga nói thêm, theo tôi hiểu, triết lý của Trung Quốc trong xây dựng và quản lý nhà nước vốn dĩ không song hành với việc sử dụng vũ lực. Hơn nữa, theo tôi, Bắc Kinh vốn dĩ không cần động thủ để giải quyết vấn đề vì Trung Quốc là một nền kinh tế hùng mạnh. Tính theo đồng đô la được điều chỉnh theo sức mua, thì Trung Quốc đã trở thành nền kinh tế đầu tiên trên thế giới vượt qua Hoa Kỳ. Từ việc xây dựng tiềm lực kinh tế, Trung Quốc có thể đạt được các mục tiêu quốc gia. Tôi không thấy có mối đe dọa nào ở đây cả. Ông chủ điện Kremlin cũng đề cập đến tình hình căng thẳng ở Biển Đông. Có nhiều lợi ích chồng chéo của các nước ở khu vực Biển Đông, nhưng theo lập trường của Nga, xét trên thực tế, tôi nghĩ tất cả các nước trong khu vực nên bình tĩnh, chủ động giải quyết những tranh chấp hay xung đột mà không có sự can thiệp của các quốc gia bên ngoài. Các bên nên đàm phán để tìm ra tiếng nói chung dựa trên các quy tắc cơ bản của luật pháp quốc tế. Theo tôi, đó là cơ hội lớn nhất mà chưa bên nào tận dụng, ông nói. Ở một diễn biến khác, hôm 14 tháng 10, phát biểu tại một lễ trao giải Carlos V ở Tây Ban Nha, Thủ tướng Đức Angela Merkel đã cảnh báo về sự chia rẽ trong nội bộ Liên minh châu Âu EU và đưa ra lời kêu gọi đoàn kết hơn nữa trên toàn châu lục để đối phó với các quốc gia bên ngoài, đặc biệt là Trung Quốc. Sự thống nhất cũng rất quan trọng trong việc cạnh tranh với các cường quốc bên ngoài EU. Cách chúng ta đối phó với sự trỗi dậy của Trung Quốc, cường quốc kinh tế, chính trị và quân sự, phụ thuộc rất nhiều vào việc liệu châu Âu có thực sự cùng cất cao một tiếng nói chung hay không, bà nói. Bà đâm thép cảnh báo lực lượng có tư tưởng ly khai đã hoạt động trong nội bộ EU vài năm nay. Đây không phải là chuyện đùa. Bà cho rằng việc hình thành những vết nứt, phân chia quyền lực như vậy nảy sinh khi EU không thực hiện lời hứa của mình và cho phép những cách biệt về xã hội và kinh tế giữa các thành viên phát triển quá lớn. Châu Âu chỉ mạnh khi tất cả đoàn kết, bà nhấn mạnh. Đồng thời, nữ lãnh đạo lưu ý rằng EU sẽ gặp rắc rối nếu các thành viên đặt lợi ích quốc gia lên trên việc cùng nhau thành công. Thời gian gần đây, Ba Lan đang có xu hướng chia rẽ với khối Liên Âu khi tòa án cấp cao của nước này thách thức tính ưu việt của luật pháp EU và đe dọa một ngày nào đó, Ba Lan có thể rời khỏi khối 27 quốc gia. Được biết, Carlos V là giải thưởng do Học viện châu Âu và IPRO Mỹ thuộc quỹ Juste trao tặng cho những cá nhân, tổ chức dự án hoặc sáng kiến đóng góp vào sự hiểu biết và đánh giá chung về các giá trị văn hóa, khoa học, lịch sử cũng như quá trình thống nhất cộng đồng châu Âu. Thủ tướng Angela Merkel đã được vua Philip của Tây Ban Nha trao tặng giải thưởng cao quý này để ghi nhận sự nghiệp chính trị lâu dài với những cống hiến to lớn của bà dành cho châu Âu. Liên quan đến căng thẳng giữa Úc và Pháp sau vụ lật kèo hợp đồng đóng tàu ngầm, hôm 13 tháng 10, Bộ trưởng Thương mại Úc Dan Tehan cho biết nước này muốn giải quyết ổn thỏa mọi chuyện với Paris. Trước đó, Canberra hủy bỏ hợp đồng cung cấp tàu ngầm với Pháp và hợp tác với Mỹ, Anh để đóng 8 tàu ngầm hạt nhân trong khuôn khổ Hiệp ước An ninh ba bên AUKUS. Điều này đã khiến Paris nổi cơn tam bành. Trong một cuộc phỏng vấn với AFP tại Brussels, ông Tehan cho biết kế hoạch ban đầu của ông tại Brussels bao gồm các cuộc đàm phán với quan chức Ủy ban châu Âu về một hiệp định thương mại tự do. Tuy nhiên, vòng thứ 12 của các cuộc đàm phán liên quan đã bị hoãn lại cho đến tháng 11 sau khi Paris tố bị Canberra đâm sau lưng và dội gáo nước lạnh vào Úc kể từ lần tổn thương đó. Thủ tướng Australia Scott Morrison cho đến nay vẫn chưa thể nói chuyện với Tổng thống Pháp Emmanuel Macron về vấn đề này, và ông Tehan cũng bị người đồng cấp thương mại Pháp hắt hủi khi ông ở Paris. Vào ngày 14 tháng 10, ông đến Anh để xem xét và ký một hiệp định thương mại tự do song phương Úc-Anh được công bố hồi tháng 6. Khi được hỏi liệu ông có tin tưởng rằng London sẽ ký kết hiệp định thương mại này hay không trong bối cảnh Anh đã sửa đổi nghị định thư Bắc Ireland và có thể kích hoạt điều 16 của thỏa thuận Brexit với Liên minh châu Âu, điều khoản cho phép một trong hai bên xóa bỏ phần lớn thỏa thuận. Đáp lại, ông Tehan nhấn mạnh mối quan hệ lịch sử giữa Úc và Anh. Tất nhiên, chúng tôi có thể tin tưởng Vương quốc Anh về các hiệp ước của mình và chúng tôi sẽ tiếp tục đàm phán một cách thiện chí với họ. Rõ ràng là London và EU đang có nhiều mâu thuẫn lớn, nhưng khi nói đến Úc, Anh, chúng tôi là những người bạn thân yêu, những người bạn cũ, ông nói. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova cho biết quyết định mới đây của Liên minh châu Âu EU về việc mở rộng danh sách trừng phạt công dân Nga với cáo buộc gây ra mối đe dọa đối với sự toàn vẹn lãnh thổ của Ukraine là một ví dụ điển hình cho hành vi sai trái của EU nhằm vào Moscow.
Danh sách phong sát bao gồm các thẩm phán, công tố viên và nhân viên an ninh Nga ở Crimea và Sevastopol. Bà Zakharova nhấn mạnh rằng bất kỳ quyết định trừng phạt nào được đưa ra đơn phương mà không được Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc thông qua đều vi phạm luật pháp quốc tế. Bà cũng nói rằng các lệnh trừng phạt này là một nỗ lực nhằm phá hoại nền tư pháp Nga, vốn được xây dựng trên nền tảng dân chủ và cô lập Nga trên trường quốc tế. Chúng tôi chắc chắn sẽ có những biện pháp đáp trả thích đáng với những hành động vô căn cứ từ phía EU, nhà ngoại giao lưu ý. Hôm 14 tháng 10, truyền thông nhà nước Thổ Nhĩ Kỳ cho biết nước này đang có kế hoạch đàm phán với Morocco và Ethiopia về việc bán máy bay không người lái có vũ trang. Một động thái được cho là qua mặt các ông lớn phương Tây ở thị trường vũ khí truyền thống. Được biết, hai quốc gia đối tác trên đã ngỏ ý với Ankara về việc mua số lượng lớn máy bay không người lái sau màn trình diễn ấn tượng trong cuộc xung đột Nagorno-Karabakh giữa Azerbaijan và Armenia. Đối tượng được các bên thương lượng là dòng máy bay Bayraktar TB2, được thiết kế bởi con rể của Tổng thống nước chủ nhà Tayyip Erdogan. Gói thầu quân sự trên còn bao gồm cả việc cung cấp phụ tùng thay thế và đào tạo kíp điều khiển. Tuy nhiên, thương vụ bán vũ khí trên chắc chắn sẽ đối mặt với sự phản đối từ phía Ai Cập do từ lâu Cairo vốn xem Ankara là kẻ ngắn đường ở Libya. Bên cạnh đó, giữa Ai Cập và Ethiopia cũng có mâu thuẫn về đập thủy điện Phục Hưng trên dòng Nin Xanh. Theo hãng tin Reuters, một quan chức cấp cao giấu tên của Ai Cập cho biết nước này đã yêu cầu Hoa Kỳ và châu Âu đóng băng tài sản của ba quốc gia trên nhằm ngăn cản Ankara xuất khẩu vũ khí. Việc Thổ Nhĩ Kỳ lấn sân vào thị trường Bắc Phi là điều mà cả Mỹ và châu Âu, nhất là Pháp, cảm thấy không hài lòng, do đây là sân sâu của các ông lớn. Tuy nhiên, sản phẩm của Thổ Nhĩ Kỳ lại có mức giá rất cạnh tranh, hợp túi tiền với các quốc gia trong khu vực. Bằng chứng là trong 3 tháng đầu năm nay, kim ngạch xuất khẩu quốc phòng của Thổ Nhĩ Kỳ với Ethiopia là 203.000 đô la Mỹ và 78,6 triệu đô la Mỹ với Morocco. Chuyển sang một số tin tức liên quan đến COVID-19, chỉ trong ngày 14 tháng 10, Nga ghi nhận kỷ lục 986 ca tử vong liên quan đến coronavirus và 31.299 trường hợp dương tính mới. Đây là mức nhiễm cao nhất ghi nhận kể từ khi đại dịch bắt đầu. Điện Kremlin cho rằng số ca tử vong gia tăng là hậu quả từ chiến dịch tiêm chủng chậm chạp của nước này và kêu gọi người dân tích cực tiêm phòng. Tuy nhiên, các báo cáo độc lập cho thấy một nửa người dân Nga không có ý định tiêm vaccine. Họ tỏ ra không tin tưởng vào cơ quan chức năng và lo sợ trước các sản phẩm y tế mới. Vào hôm 12 tháng 10, Thủ tướng Nga Mikhail Mishustin cho biết khoảng 1/3 dân số của nước này, tức khoảng 43 triệu người đã được tiêm chủng. Khi đại dịch COVID-19 xảy ra vào năm ngoái, Nga đã nhanh chóng phát triển và tung ra vaccine Sputnik V và sau đó phê duyệt 4 loại vaccine để đưa vào chương trình tiêm chủng. Các nhà nghiên cứu ở Hà Lan đã phát triển công nghệ laser mới có thể biến việc tiêm chủng gần như không còn cảm giác đau. Đó là nhờ dụng cụ tiêm mới loại bỏ hoàn toàn kim tiêm. Dụng cụ mới gọi là súng bong bóng với thiết kế dùng tia laser để đẩy những giọt vaccine siêu nhỏ xuyên qua bề mặt da, theo giáo sư David Fernandez Rivas từ Đại học Strand, là trưởng nhóm nghiên cứu cho biết. Ông mô tả toàn bộ quá trình còn nhanh hơn khi bị muỗi đốt và gần như không gây cảm giác đau vì các điểm cuối của dây thần kinh trên da không bị đụng chạm. Giáo sư cho biết chỉ trong 1 giây, ống thủy tinh chứa dung dịch sẽ nóng lên nhờ tia laser. Từ đó bong bóng được tạo ra trong dung dịch đẩy giọt vaccine bay đi với tốc độ 100 km/h và xuyên qua khoảng 1 mm trên da. Giáo sư Rivas kỳ vọng phát minh mới sẽ giúp mọi người không còn sợ hãi hay ngần ngại tiêm chủng. Ngoài ra, thiết bị còn giúp giảm nguy cơ nhiễm trùng ở vị trí tiêm và giảm rác thải y tế. Ở nước Bỉ hàng xóm với Hà Lan, nhiều người đã hoan nghênh phát kiến mới. Sinh viên Clara Cavidias, 19 tuổi ở Brussels cho biết, có lẽ thiết bị mới sẽ tạo nên sự khác biệt với những người sợ kim tiêm. Còn với những ai bài trừ vaccine, tôi nghĩ lý do không phải vì ống xi lanh. Vì vậy, tôi không biết công nghệ laser có đem tới thay đổi gì với họ hay không. Nhưng dù sao, thật thú vị là công nghệ mới đã xuất hiện và khoa học đã có nhiều bước phát triển tiến bộ. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.